Mới đây có một khán giả nói rằng: "Tôi chưa phải là fan ca sĩ Hồ Văn Cường, nhưng tôi cảm kích và ngưỡng mộ trước tấm lòng của FC cậu Cường. Các bạn đã bảo vệ cái chính nghĩa, bảo vệ idol của mình, cũng như ca sĩ Như Quỳnh trước sự tấn công và so sánh vô lý đến từ FC của một nữ cố ca sĩ nào đó. Là người văn minh tôi không tiện nói ra, nhưng chắc chắn các bạn biết rõ đó là FC nào rồi có phải không ạ? Còn riêng tôi thấy ca sĩ Hồ Văn Cường là một nhân tố đầy triển vọng và có một đội ngũ fan thật hùng hậu. Cậu ấy đã có dịp hát cùng ca sĩ hải ngoại như là Quang Lê và danh ca Hương Lan trong thời gian gần đây. Được đứng chung trên sân khấu cùng các danh ca gạo cội, đó là niềm vinh dự của ca sĩ trẻ Hồ Văn Cường. Tôi chúc cho sự nghiệp của cậu Cường ngày càng phát triển và các bạn trong nhóm FC những điều tốt đẹp nhất. Tôi xin trân trọng cảm ơn các bạn vì những gì mà các bạn đã mang lại cho cậu Cường và tôi rất muốn giữ mối giao hảo này. Và cũng như đây là một thước phim hôm sinh nhật của ca sĩ Hồ Văn Cường 16 tháng 3 được diễn ra tại khu du lịch Bình Quế 1 thành phố Hồ Chí Minh. Từ Hà Nội, một số các mẹ và các cô vì một vài lý do không thể đến dự được. Ở hai đầu cầu của đất nước, các mẹ và các cô cũng tổ chức mừng sinh nhật online qua chiếc điện thoại. Tuy không bên cạnh cậu Cường, nhưng chiếc bánh kem mừng sinh nhật được các mẹ và các cô giơ lên. Và bên kia được cậu Cường vẫy tay chào đón nhận, trong lòng của các mẹ, các cô thấy vui, ấm áp và hạnh phúc lắm. Một thước phim được các mẹ và các cô ghi lại, nó cũng như bao thước phim khác của đêm sinh nhật cậu Cường. Nhưng nó vô cùng ý nghĩa khi nói lên tình yêu của những người mẹ, người cô từ phương Bắc luôn vọng vào phương Nam. Nơi ấy có chàng ca sĩ Hồ Văn Cường, đứa con trai mà các mẹ và các cô tháng ngày luôn mong nhớ. Birthday, happy birthday to you. And happy birthday, happy birthday to you. Ngày hôm nay ta cùng họp hân nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nên. Happy birthday, happy birthday to you. On this day all together we'll be, and we'll all sing for your đang đi là Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.